cuộc phiêu lưu của giọt nước tí hon giọt nước tí hon là con của mẹ biển xanh bao la nó được mẹ cưng chiều lắm một hôm giọt nước gặp thuyền đang đi vào đất liền giọt nước rất muốn biết đất liền như thế nào bèn bám vào sợi dây tết bằng những tia nắng óng ánh thế là nó vụt bay lên cao ngồi trên mây theo thuyền đi vào đất liền Đất liền rất đẹp, có bánh ngọt, hoa thơm. Giọt nước đi mãi, đi mãi, đến tận một cánh rừng líu lo chim hót. Bỗng nó nhớ mẹ, bật khóc, hu hu. Ông sấm thấy vậy, thương tình muốn giúp. Ông bảo nó, khi nào nghe ông rền vang thì hãy nhảy ngay xuống đất. Ông sấm rền vang, giọt nước nhắm mắt, nhảy ao xuống người nó đau điếng nhưng vẫn không thấy mẹ, thế là nó lại khóc. Chị Suối thương tình đưa nó ra sông, rồi gửi bà sông dắt nó qua bao nhiêu làng mạc, núi đồi, đưa nó về với mẹ biển xanh. Giọt nước vui sướng ào vào lòng mẹ, mẹ âu yếm ôm nó vào lòng, dịu dàng cất tiếng hát ru trầm bổng muôn đời.